Thuốc Voltaren được chiết xuất từ các thảo dược quý như hồng sâm, linh chi, nhung hươu, sữa ong chúa, có tác dụng gia tăng khả năng thể chất và tinh thần, tăng cường sức đề kháng của cơ thể, giảm cholesterol trong máu, điều hòa nội tiết, phòng chống lão hóa, mang lại làn da mịn màng, hồng hào, tươi trẻ. Voltaren giữ gìn sức khỏe.